Năm 1955, hai quốc gia cùng khởi đầu trong đổ nát chiến tranh. Một là Hàn Quốc, một là Việt Nam Cộng Hòa. Cả hai đều được Mỹ bảo trợ, cả hai đều là tiền tuyến chống cộng sản. Nhưng 20 năm sau, một nước trở thành cường quốc châu Á. Còn nước kia biến mất khỏi bản đồ thế giới. Vì sao Mỹ tiếp tục bảo vệ Hàn Quốc nhưng lại bỏ rơi Việt Nam Cộng Hòa? Đó không chỉ là câu chuyện về chiến tranh, mà còn là câu chuyện về chính trị, kinh tế và cả những toan tính lạnh lùng của một siêu cường. Một quyết định đã thay đổi cán cân quyền lực toàn khu vực. Và để hiểu vì sao điều đó xảy ra, chúng ta phải bắt đầu từ nguồn gốc của học thuyết domino. Đừng quên đăng ký kênh Hồ Sơ Quân Giới để cùng tôi đi sâu vào những bí ẩn lịch sử như thế này. Sau Thế chiến thứ hai, thế giới bị chia đôi. Một bên là Liên Xô và các nước cộng sản, bên còn lại là Mỹ cùng khối phương Tây. Khi làn sóng đỏ lan khắp châu Á, từ Trung Quốc đến Triều Tiên, Washington bắt đầu hoảng sợ. Mỹ tin rằng nếu một quốc gia rơi vào tay cộng sản, các quốc gia lân cận sẽ sụp đổ theo hiệu ứng domino. Đó là nền tảng của học thuyết domino, một trong những chiến lược đối ngoại quan trọng nhất của Mỹ trong thời kỳ chiến tranh lạnh. Từ học thuyết ấy, Việt Nam trở thành mắt xích trọng yếu. Mỹ coi miền Nam Việt Nam là bức tường chắn giữa chủ nghĩa cộng sản và phần còn lại của Đông Nam Á. Nếu miền Nam thất thủ, Mỹ lo rằng Thái Lan, Lào, Campuchia rồi cả Indonesia sẽ lần lượt ngã theo. Khi đó, trật tự thế giới mà Mỹ dày công xây dựng sau chiến tranh sẽ sụp đổ. Vì thế, Washington không chỉ gửi quân, mà còn gửi tiền, chuyên gia và hàng hóa. Mục tiêu là dựng nên một miền Nam kiểu mẫu, dân chủ, hiện đại, thân phương Tây. Nhưng phía sau những lời hô hào tự do ấy, Mỹ còn theo đuổi một mục tiêu khác, kinh tế. Đông Dương khi đó là vùng đất trù phú với thiếc, cao su, than đá, gỗ và gạo. New York Times từng gọi Việt Nam là miếng mồi đáng giá cho một ván bài lớn. Mỹ hiểu rằng, giữ được Việt Nam đồng nghĩa với việc kiểm soát một khu vực chiến lược vừa giàu tài nguyên, vừa nằm giữa tuyến thương mại quan trọng nối Thái Bình Dương với Ấn Độ Dương. Trong thập niên 1950, Tổng thống Dwight Eisenhower tuyên bố, nếu mất Đông Dương, lượng thiếc và Wolfram chúng ta cần sẽ không còn trong tầm với. Câu nói ấy phơi bày rõ toan tính thực dụng đằng sau viện trợ. Mỹ không chỉ chống cộng sản, họ đang bảo vệ lợi ích công nghiệp của chính mình và các đồng minh. Anh, Pháp, Nhật Bản, Tây Đức, mỗi nước cần Việt Nam theo một cách khác. Pháp và Nhật cần nguyên liệu tái thiết, còn Đức và Anh cần đầu vào cho công nghiệp nặng. Bởi vậy, Mỹ vừa giúp, vừa kiểm soát. Năm 1961, Ngô Đình Diệm ký Hiệp ước Thân hữu và Liên lạc Kinh tế Việt-Mỹ. Theo đó, Việt Nam Cộng Hòa cam kết tạo điều kiện tối đa cho nhà đầu tư Mỹ và không quốc hữu hóa doanh nghiệp chủ chốt. Mỹ dồn tiền, hàng và kỹ sư vào miền Nam. Họ xây đường, mở cảng, đưa giáo trình Mỹ vào trường học. Nhưng phía sau những công trình đó là những hợp đồng béo bở cho doanh nghiệp Hoa Kỳ. Cùng thời điểm ấy, tại Đông Bắc Á, Hàn Quốc cũng được Mỹ chọn làm tiền đồn chống cộng. Sau chiến tranh Triều Tiên, bán đảo này tan hoang. Cơ sở hạ tầng bị tàn phá, dân đói nghèo, thất nghiệp tràn lan. Nhưng với Washington, Seoul có vị trí địa chính trị cực kỳ quan trọng nằm sát Liên Xô và Trung Quốc. Nếu Hàn Quốc sụp đổ, toàn bộ phòng tuyến châu Á sẽ bị đe dọa. Vì vậy, trong giai đoạn 1955 đến 1961, mỗi năm Mỹ bơm cho Hàn Quốc từ 200 đến 300 triệu đô la. Mục tiêu chính vẫn là củng cố phòng tuyến Đông Á, nhưng cách làm của Hàn Quốc khác hẳn Việt Nam. Tổng thống Lý Thừa Vãn, rồi sau đó là Park Chung-hee, dùng viện trợ Mỹ để tái thiết và phát triển công nghiệp nội địa. Tiền Mỹ được đổ vào giáo dục, kỹ thuật và cơ sở hạ tầng, thay vì chỉ chi cho chiến tranh. Từ đó, Hàn Quốc đặt nền móng cho công cuộc cất cánh thần kỳ sau này. Ngược lại, Việt Nam Cộng Hòa dùng phần lớn viện trợ vào quân sự. Hàng tỷ đô la được chuyển thành súng đạn, máy bay, xe tăng. Mỹ mong muốn xây dựng một đội quân mạnh để giữ Nam Việt Nam bằng tay người Việt Nam. Nhưng họ quên rằng, một đất nước muốn tồn tại lâu dài phải có nền kinh tế vững chắc, chứ không chỉ có vũ khí. Bản thân người Mỹ cũng hiểu điều này, nhưng họ bị cuốn vào cuộc chiến chính trị. Mỗi đời tổng thống đều cần chứng minh rằng mình không mất Việt Nam như Truman từng mất Trung Quốc. Vì vậy, viện trợ cho Việt Nam Cộng Hòa vừa là chiến lược ngăn cộng, vừa là màn trình diễn chính trị trước Quốc hội và cử tri Hoa Kỳ. Càng bơm tiền, họ càng tin rằng có thể mua được ổn định. Nhưng thực tế thì ngược lại, càng nhiều viện trợ, miền Nam càng phụ thuộc. Từ đầu thập niên 1960, số tiền viện trợ cho Việt Nam Cộng Hòa tăng nhanh. Từ 150 triệu đô năm 1961 lên gần 800 triệu đô năm 1966. Mỹ biến Sài Gòn thành trung tâm hậu cần lớn nhất khu vực, nơi tiêu thụ hàng hóa, vật tư và dịch vụ Mỹ.
Đồng đô la tràn ngập, nhưng nền kinh tế bản địa yếu dần. Một đất nước sống bằng viện trợ không thể tự cường. Đó là mầm mống của bi kịch sau này. Còn Hàn Quốc, dù nhận viện trợ ít hơn, lại biết cách tận dụng từng đồng. Khi Mỹ cắt giảm, họ chuyển sang chính sách tự lực, đẩy mạnh xuất khẩu. Chính phủ Park Chung-hee ép doanh nghiệp tư nhân phát triển công nghiệp nặng và tạo điều kiện cho các tập đoàn mới nổi như Hyundai, Samsung, LG. Mỹ không chỉ giúp Hàn Quốc sống sót, mà còn giúp họ học cách đứng vững. Đến cuối thập niên 1960, Mỹ nhìn lại hai đồng minh và thấy một sự khác biệt rõ ràng. Một bên trở nên mạnh mẽ, sẵn sàng tự đi. Một bên vẫn yếu ớt, phụ thuộc vào từng đồng đô la viện trợ. Và khi ngân sách chiến tranh ngày càng kiệt quệ, Mỹ buộc phải chọn. Họ sẽ không thể bao bọc cả hai. Sự lựa chọn ấy giữa Hàn Quốc và Việt Nam Cộng Hòa chính là bước ngoặt định đoạt số phận của cả hai quốc gia. Giữa thập niên 1950, hai đồng minh của Mỹ, Hàn Quốc và Việt Nam Cộng Hòa cùng nhận viện trợ quy mô lớn. Nhưng cùng một nguồn tiền, hai con đường phát triển hoàn toàn trái ngược. Tại Hàn Quốc, viện trợ được xem là bàn đạp tái thiết. Sau chiến tranh Triều Tiên, đất nước này kiệt quệ. Nhà cửa bị phá hủy, cơ sở hạ tầng tàn tạ và nền kinh tế gần như sụp đổ. Thế nhưng chính phủ Hàn Quốc đã biến dòng tiền viện trợ thành động lực để thay đổi. Mỹ cấp vốn, còn người Hàn tự quyết định cách dùng. Từng đô la được đổ vào các dự án phục hồi nông nghiệp, công nghiệp nhẹ và giáo dục. Trong các trường đại học, những lớp học đầu tiên về kinh tế, kỹ thuật và quản lý hiện đại được mở ra. Hàng nghìn sinh viên Hàn được gửi sang Mỹ học tập, mang về kiến thức mới và tinh thần tự lực. Khi Park Chung-hee lên nắm quyền năm 1961, ông tiếp tục chính sách kinh tế hướng ngoại. Viện trợ Mỹ không còn là cứu trợ, mà trở thành công cụ để phát triển xuất khẩu. Mỗi đô la viện trợ đều được đầu tư vào sản xuất, thay vì tiêu dùng. Đó là nền tảng giúp Hàn Quốc khởi động kỳ tích sông Hán sau này. Trong khi đó, ở phía Nam Việt Nam, viện trợ lại mang màu sắc khác. Từ năm 1955 đến đầu thập niên 1970, Việt Nam Cộng Hòa nhận tổng cộng hơn 26 tỷ đô la Mỹ. Trong đó, hơn 60% là viện trợ quân sự. Tiền được dùng để duy trì một bộ máy khổng lồ, quân đội, cảnh sát, cơ quan hành chính và hệ thống hậu cần. Phần còn lại dành cho kinh tế, nhưng chủ yếu tập trung vào nhập khẩu hàng hóa và lương thực. Sài Gòn khi ấy ngập tràn hàng Mỹ. Từ lon thịt hộp, xe Jeep đến máy phát điện, mọi thứ đều mang nhãn Made in USA. Đồng đô la lưu thông rộng rãi, nhưng nền sản xuất bản địa teo tóp dần. Các nhà máy quốc doanh hoạt động cầm chừng, nông nghiệp phụ thuộc phân bón và máy móc nhập khẩu. Càng nhận viện trợ, nền kinh tế miền Nam càng mất sức tự chủ. Năm 1968, tạp chí Công luận đã cảnh báo, chúng ta đang tiến gần một thảm kịch, một đất nước không thể tự nuôi sống mình. Cảnh báo đó không sai. Chỉ vài năm sau, khi viện trợ bắt đầu giảm, mọi thứ sụp đổ dây chuyền. Giá cả leo thang, đồng tiền mất giá, hàng triệu người thất nghiệp. Việt Nam Cộng Hòa trở thành một nền kinh tế sống thở bằng ống oxy từ Washington. Trong khi đó, Hàn Quốc đang bước vào giai đoạn tăng tốc. Park Chung-hee tung ra kế hoạch 5 năm đầu tiên, lấy công nghiệp nặng và xuất khẩu làm xương sống. Các tập đoàn như Hyundai, Samsung, LG hay SK ra đời trong giai đoạn này. Họ được chính phủ cấp vốn, được Mỹ hỗ trợ kỹ thuật và được ưu tiên tiếp cận thị trường phương Tây. Những người sáng lập đều từng học tập hoặc được đào tạo trong chương trình Mỹ tài trợ. Họ hiểu cách vận hành doanh nghiệp hiện đại, hiểu thị trường quốc tế và biết cách biến công nghệ thành lợi nhuận. Năm 1960, GDP Hàn Quốc chỉ hơn 3,9 tỷ đô. Đến năm 1985, con số ấy vượt 100 tỷ. Tỷ lệ nghèo đói giảm từ hơn 40% xuống dưới 5%. Tỷ lệ biết chữ đạt gần 100% vào cuối thập niên 1980. Những con số này cho thấy Hàn Quốc đã biến viện trợ thành vốn tích lũy quốc gia. Càng nhận, họ càng mạnh hơn. Còn Việt Nam Cộng Hòa, càng nhận, càng yếu đi. Một phần nguyên nhân nằm ở cách quản lý. Bộ máy hành chính miền Nam yếu kém và đầy rẫy tham nhũng. Việc bổ nhiệm thường dựa vào quan hệ và lòng trung thành hơn là năng lực. Các khoản viện trợ bị rò rỉ qua trung gian, bị chia nhỏ trước khi đến tay người dân. Nhiều dự án hạ tầng tồn tại trên giấy tờ hoặc bị dừng giữa chừng vì thất thoát. Không ít quan chức coi viện trợ là nguồn lợi cá nhân, chứ không phải trách nhiệm quốc gia. CIA từng ghi nhận, kinh tế miền Nam chủ yếu hoạt động nhờ hàng hóa nhập khẩu, không có chương trình dài hạn nào hướng đến tự lực. Thực tế, toàn bộ hệ thống tài chính của Việt Nam Cộng Hòa phụ thuộc vào viện trợ Mỹ. Ngay cả ngân sách quốc gia, hơn một nửa cũng do Mỹ chi trả.
Khi viện trợ giảm, chính phủ lập tức khủng hoảng. Từ cuối năm 1973, Mỹ bắt đầu rút quân và cắt nguồn tài chính. Chỉ trong một năm, hàng trăm nghìn công nhân và binh sĩ mất việc. Lạm phát tăng vọt, đồng tiền sụp đổ, xí nghiệp đóng cửa hàng loạt. Còn ở Hàn Quốc, khi Mỹ giảm viện trợ, nền kinh tế vẫn vững vàng. Họ đã chuyển sang xuất khẩu thép, tàu thủy, xe hơi và hàng điện tử. Đồng tiền ổn định, sản xuất mở rộng, việc làm tăng đều. Người Hàn không còn sống nhờ vào viện trợ mà sống bằng sức lao động của mình. Đó chính là sự khác biệt lớn nhất giữa hai quốc gia cùng nhận tiền Mỹ. Vậy điều gì khiến kết quả lại khác biệt đến thế? Một bên có chiến lược rõ ràng và kỷ luật. Bên kia không có tầm nhìn dài hạn. Bắc Trung Hy đặt ra mục tiêu không có viện trợ nào kéo dài mãi mãi, chỉ có sức mạnh của chính mình mới tồn tại. Trong khi đó, chính quyền Việt Nam Cộng Hòa lại tin rằng Mỹ sẽ không bao giờ bỏ rơi họ. Niềm tin ấy biến thành sự ỷ lại và cuối cùng là sụp đổ. Mỹ cũng nhận ra điều đó. Đối với Washington, Hàn Quốc là khoản đầu tư sinh lợi, còn Việt Nam Cộng Hòa là hố đen tiêu tiền. Một bên tạo ra đồng minh mạnh mẽ, có thể tự phòng thủ và hợp tác kinh tế. Một bên tiêu tốn hàng chục tỷ đô la mà không mang lại kết quả bền vững. Khi chiến tranh Việt Nam ngày càng kéo dài, dư luận Mỹ dậy sóng. Hàng triệu người biểu tình phản đối, Quốc hội yêu cầu cắt giảm ngân sách. Trong bối cảnh đó, việc chọn Hàn Quốc, bỏ Việt Nam không còn là cảm xúc, mà là quyết định sống còn. Viện trợ từng được xem là biểu tượng của sức mạnh Mỹ. Nhưng sau năm 1970, nó trở thành gánh nặng chính trị. Mỗi đồng đô la gửi đến Sài Gòn là một lời chỉ trích từ công chúng Mỹ. Chính từ áp lực ấy, Washington buộc phải thay đổi chiến lược. Và bước ngoặt mang tên học thuyết Nixon đã xuất hiện. Năm 1969, Richard Nixon trở thành Tổng thống Hoa Kỳ trong bối cảnh nước Mỹ kiệt sức vì chiến tranh Việt Nam. Hàng chục nghìn lính Mỹ tử trận, ngân sách quốc gia cạn kiệt và phong trào phản chiến lan rộng. Người dân Mỹ bắt đầu đặt câu hỏi, tại sao chúng ta phải tiếp tục đổ máu cho một cuộc chiến không thể thắng? Nixon hiểu rằng nếu không rút khỏi Việt Nam, ông sẽ mất cả chính quyền lẫn uy tín quốc tế. Thế là học thuyết Nixon ra đời. Ngày 25 tháng 7 năm 1969, tại đảo Guam, ông công bố chính sách mới. Mỹ sẽ tiếp tục hỗ trợ đồng minh, nhưng bằng viện trợ kinh tế và huấn luyện, thay vì trực tiếp đưa quân chiến đấu. Nói cách khác, người Mỹ sẽ không còn đánh thay cho người khác. Đó là sự khởi đầu của Việt Nam hóa chiến tranh, chiến lược dùng người Việt đánh người Việt, với sự hậu thuẫn phía sau của Washington. Nixon gọi đây là bước đi cần thiết để bảo vệ danh dự Hoa Kỳ. Nhưng trong thực tế, đó là cách Mỹ tìm lối thoát khỏi vũng lầy Việt Nam. Bởi cuộc chiến này không chỉ tiêu tốn tiền bạc, mà còn chia rẽ xã hội Mỹ sâu sắc. Người Mỹ không muốn nhìn thấy con trai họ chết ở một đất nước xa xôi mà họ chẳng hiểu rõ. Từ năm 1969, Mỹ bắt đầu rút quân. Tổng số lính Mỹ tại Việt Nam giảm từ 549.000 xuống còn 69.000 người vào năm 1972. Song song với đó, viện trợ kinh tế và quân sự cho Việt Nam Cộng Hòa cũng bị cắt giảm dần. Washington muốn chính quyền Sài Gòn tự đứng vững, tự chiến đấu và tự tồn tại. Nhưng một đất nước sống nhờ viện trợ không thể thay đổi trong vài năm. Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu khi ấy nỗ lực kêu gọi Mỹ giữ cam kết. Ông tin rằng Hoa Kỳ sẽ không bỏ rơi đồng minh giữa chiến trường. Thế nhưng, các con số không biết nói dối. Ngân sách Mỹ dành cho Việt Nam bị cắt gần một nửa chỉ trong 2 năm. Từ 2,8 tỷ đô năm 1973, viện trợ giảm còn chưa đến 1 tỷ năm 1975. Với nền kinh tế phụ thuộc hoàn toàn vào nguồn tiền ấy, Việt Nam Cộng Hòa nhanh chóng rơi vào khủng hoảng. Lạm phát tăng vọt, hàng hóa khan hiếm. Các nhà máy đóng cửa, hàng trăm nghìn người mất việc. Từ Sài Gòn đến Cần Thơ, không khí bi quan bao trùm. Người dân bắt đầu nhận ra Mỹ không còn ở đây để bảo vệ họ nữa. Trong khi đó, quân giải phóng miền Nam và quân đội nhân dân Việt Nam ngày càng lớn mạnh. Họ được huấn luyện bài bản, có sự hỗ trợ hậu cần từ miền Bắc và Liên Xô. Khi Mỹ rút đi, cán cân sức mạnh lập tức thay đổi. Các cuộc tấn công dồn dập bắt đầu từ năm 1973, kéo dài đến 1975. Chính quyền Sài Gòn không còn đủ sức phản ứng. Frank Church, một thượng nghị sĩ Mỹ, từng nói, chúng ta đã vũ trang cho họ, nhưng họ chỉ biết bỏ chạy. Câu nói ấy thể hiện toàn bộ sự thất vọng của Washington. Mỹ đã đầu tư hơn 26 tỷ đô la, hàng triệu tấn vũ khí, nhưng kết quả chỉ là một chính quyền yếu ớt, đầy tham nhũng và phụ thuộc. Khi Hiệp định Paris được ký kết năm 1973, Mỹ chính thức rút quân.
Nền tảng kinh tế của Việt Nam Cộng Hòa sụp đổ gần như ngay lập tức. Năm 1974, sản xuất nông nghiệp giảm hơn 20%. Các nhà máy thiếu nguyên liệu, xăng dầu khan hiếm. 750.000 người mất việc chỉ trong vài tháng. 2 triệu người thất nghiệp, hàng vạn người rời thành phố đi kiếm ăn. Sài Gòn ngập tràn hàng hóa tồn kho, nhưng không ai có tiền để mua. Lạm phát tăng với tốc độ khủng khiếp, khiến tiền lương công chức không đủ sống. Trong các báo cáo gửi về Washington, cố vấn Mỹ thừa nhận chính thể Sài Gòn chỉ tồn tại nhờ Mỹ. Không có Mỹ, nó sẽ sụp đổ. Và điều đó nhanh chóng trở thành hiện thực. Đến đầu năm 1975, viện trợ quân sự bị cắt gần hết. Không còn nhiên liệu, không còn đạn dược, không còn tiền để duy trì bộ máy hành chính. Mọi thứ tan rã chỉ trong vài tháng. Tháng 4 năm 1975, quân giải phóng tiến vào Sài Gòn. Tổng thống Dương Văn Minh tuyên bố đầu hàng vô điều kiện. Cờ giải phóng tung bay trên nóc dinh độc lập. Một chính thể tồn tại suốt 20 năm, được bảo trợ bởi siêu cường mạnh nhất thế giới, sụp đổ chỉ trong vài ngày. Đó không chỉ là thất bại của Việt Nam Cộng Hòa, mà còn là cú sốc lớn trong chính sách đối ngoại của Mỹ. Washington mất đi một đồng minh, mất hàng chục tỷ đô la và mất cả uy tín toàn cầu. Cả thế giới khi ấy đều đặt câu hỏi, vì sao Mỹ lại để điều đó xảy ra? Câu trả lời nằm ở sự thay đổi chiến lược, từ một cường quốc muốn kiểm soát mọi thứ, trở thành một siêu cường biết tính toán lợi ích. Sau năm 1975, Mỹ rút khỏi hàng loạt xung đột quốc tế. Họ tập trung phục hồi kinh tế, tái cấu trúc quân đội và củng cố liên minh với các quốc gia có tiềm năng phát triển thực sự. Trong danh sách ấy, Hàn Quốc nổi bật lên như một hình mẫu. Một quốc gia từng nghèo nàn, bị chiến tranh tàn phá, nhưng biết tự đứng dậy. Hàn Quốc chứng minh rằng viện trợ chỉ là công cụ, không phải cứu cánh. Còn Việt Nam Cộng Hòa, ngược lại, đã biến viện trợ thành chiếc nặng không thể vứt bỏ. Khi Mỹ rút tay, mọi thứ gãy đổ theo. Sự sụp đổ của Việt Nam Cộng Hòa không chỉ đến từ chính sách của Mỹ, mà còn từ bên trong. Một chính quyền yếu, tham nhũng, thiếu lòng tin của nhân dân, không thể tồn tại dù có nhận bao nhiêu viện trợ. Còn Mỹ, dù bị chỉ trích, vẫn đạt được điều họ cần, thoát khỏi cuộc chiến tốn kém và tập trung vào đồng minh có giá trị chiến lược hơn. Từ đó, Hàn Quốc trở thành hình mẫu của chính sách đối ngoại Mỹ trong kỷ nguyên mới. Sự thật là, Mỹ không bỏ rơi Việt Nam Cộng Hòa vì cảm tính. Họ chỉ chọn giữ lại những gì xứng đáng với lợi ích lâu dài của họ. Trong trò chơi quyền lực, không có tình bạn vĩnh viễn. Chỉ có những toan tính và những quốc gia đủ mạnh để không bị bỏ lại phía sau. Sau 20 năm đổ máu và hàng tỷ đô la, Mỹ rút khỏi Việt Nam trong cay đắng. Một cuộc chiến không thắng, một đồng minh không thể cứu. Họ bỏ lại sau lưng Sài Gòn hỗn loạn và những ký ức chưa bao giờ nguôi. Thế nhưng, nếu nhìn bằng con mắt chiến lược, quyết định ấy không hẳn là sai. Với Washington, mọi cam kết đều phải phục vụ lợi ích quốc gia. Khi Việt Nam Cộng Hòa không còn khả năng tự tồn tại, việc tiếp tục viện trợ chỉ là gánh nặng. Trong khi đó, Hàn Quốc đã chứng minh điều ngược lại. Họ dùng viện trợ làm bàn đạp để đứng vững. Họ học, họ cải cách và họ tự cường. Mỹ nhìn thấy trong Hàn Quốc tương lai của một đồng minh đáng tin cậy. Một quốc gia có thể chia sẻ lợi ích lâu dài. Một đối tác biết tự sống, không cần ai chống đỡ. Còn Việt Nam Cộng Hòa, dù từng được đầu tư nhiều hơn, lại không thể đi con đường đó. Họ phụ thuộc vào viện trợ, vào bảo hộ và vào những lời hứa chính trị. Khi dòng tiền dừng lại, tất cả sụp đổ như một tòa nhà rỗng ruột. Bài học của lịch sử rất rõ ràng. Không có đồng minh vĩnh viễn, chỉ có lợi ích vĩnh viễn. Trong bàn cờ quốc tế, ai không thể tự đứng vững sẽ sớm bị loại bỏ. Đó không phải là sự phản bội. Đó là quy luật lạnh lùng của sức mạnh. Câu chuyện Việt Nam Cộng Hòa là lời nhắc nhở cho mọi quốc gia phụ thuộc. Một nền kinh tế không tự lực sẽ không thể có tự do. Một chính quyền không được lòng dân sẽ không thể tồn tại dù được viện trợ bao nhiêu. Và một dân tộc chỉ thật sự mạnh khi biết tự mình quyết định vận mệnh. Ngày nay, khi nhìn lại, có lẽ điều đáng tiếc nhất không phải là việc Mỹ rút đi, mà là việc Việt Nam Cộng Hòa chưa bao giờ đủ mạnh để tự đứng dậy khi Mỹ rời khỏi. Đó là bi kịch của sự lệ thuộc và là bài học lớn của lịch sử. Nếu bạn muốn hiểu sâu hơn những góc khuất như thế này, những câu chuyện mà lịch sử thế giới cố tình lãng quên, hãy đăng ký kênh Hồ Sơ Quân Giới ngay bây giờ, để không bỏ lỡ những phân tích, những bí mật và những bài học thật sự từ quá khứ.